Dầu mỏ là một nguồn tài nguyên quan trọng, nó được ví như vàng đen và có thể quyết định đến tình hình địa chính trị, kinh tế cũng như sự tồn vong của một số quốc gia trên thế giới. Trong video trước, chúng mình có làm về 8 mỏ dầu lớn nhất Việt Nam. Vậy trong video hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu về 8 mỏ dầu có trữ lượng lớn nhất thế giới nha. Trước khi bắt đầu, chúng mình xin có một vài lưu ý như sau. Thứ tự xếp hạng là ý kiến cá nhân. Dữ liệu trong video là do bọn mình tập hợp từ nhiều nguồn khác nhau nên chỉ mang tính chất tham khảo. Các dữ liệu về trữ lượng, sản lượng có thể lệch ít nhiều so với thực tế. Trong danh sách không có các mỏ dầu đá phiến. Về dầu đá phiến, chúng mình sẽ trình bày trong một video khác. Và cuối cùng, các bạn đừng quên bấm thích và đăng ký kênh để ủng hộ cho 5 phút thôi nha. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu dầu mỏ được hình thành như thế nào. Theo các chuyên gia, dầu mỏ được hình thành từ xác của động thực vật nhỏ dưới đáy các biển cổ đại, cách đây từ 10 đến 600 triệu năm. Các sinh vật này chết đi, chúng sẽ được bùn cát dưới đáy biển che lấp và được phân hủy trong các trầm tích qua một khoảng thời gian rất dài. Trong điều kiện gần như không có oxy, hay còn được gọi là môi trường yếm khí, các sinh vật không phân hủy thành CO2 như trên mặt đất, mà chúng được phân rã thành các hợp chất giàu carbon và hình thành lên lớp vật chất hữu cơ. Sau đó, các vật chất hữu cơ sẽ trộn lẫn với các trầm tích biển và hình thành lên các lớp đất sét hạt mịn, hay còn gọi là đá gốc. Trong quá trình đó, các lớp trầm tích cũng không ngừng lắng đọng bên trên, tạo nên sức ép lớn, làm nóng các lớp đá gốc được hình thành bên dưới. Sau cùng, nhiệt độ cùng áp suất cao đã hóa lỏng các vật liệu hữu cơ thành dầu thô và khí tự nhiên. Dầu chảy khỏi lớp đá gốc và tích lũy trong các lớp đá vôi hoặc cát dày hơn và có nhiều lỗ rộng hơn, được gọi là lớp đá chứa. Hoạt động địa chất trong lòng trái đất đã khóa dầu và khí thiên nhiên lại trong các lớp đá này, kẹt chúng giữa các lớp đá không thấm nước xung quanh như đá granite hay cẩm thạch và tạo thành các mỏ dầu. Để tìm kiếm các mỏ dầu, các nhà địa chất thường sử dụng các thiết bị đo trọng lực hoặc từ trường để xác định những thay đổi cực nhỏ trong từ trường của trái đất. Thông số này sẽ chỉ ra ở đâu có dòng chảy của dầu. Nhưng công nghệ phổ biến nhất là địa chấn. Người ta tạo ra những lớp sóng địa chấn xuyên qua các lớp đá nằm sâu dưới lòng đất, ghi nhận và giải mã những thông tin của sóng phản hồi. Khi phát hiện thấy các mỏ dầu, người ta sẽ dùng thiết bị khoan tới điểm chứa dầu, sau đó sẽ tạo nên một giếng dầu để khống chế dầu chạy theo đường ống. Khi dầu bắt đầu chạy vào đường ống, thiết bị khoan sẽ được đưa lên, một hệ thống bơm sẽ được đặt lên miệng giếng. Hệ thống này sẽ tạo một lực hút để hút dầu lên khỏi giếng. Hiện nay, dầu mỏ được dùng để sản xuất dầu hỏa, dầu diesel và xăng nhiên liệu. Ngoài ra, nó cũng là nguyên liệu để sản xuất các sản phẩm của ngành hóa dầu như dung môi, phân bón hóa học, nhựa, thuốc trừ sâu. Hiện nay, khoảng 88% dầu thô dùng cho sản xuất nhiên liệu và 12% còn lại dùng cho hóa dầu. Tám mỏ dầu lớn nhất hiện nay. Theo thống kê chưa đầy đủ, trên thế giới hiện nay có khoảng 65.000 mỏ dầu và khí đốt. Khoảng 94% sản lượng dầu hiện nay của thế giới tập trung ở hơn 1.500 mỏ dầu chính. Hầu hết các mỏ dầu lớn trên thế giới hiện nay đều nằm ở khu vực Trung Đông. Các mỏ dầu nhỏ hơn thường tập trung ở các nước trong khu vực châu Mỹ như Brazil, Mexico, Venezuela và một số nước ở châu Á như Nga và Kazakhstan. Chúng ta đều biết Venezuela là nước có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới. Theo OPEC, trữ lượng dầu mỏ của đất nước này là 302 tỷ thùng. Tuy nhiên, đây không phải là quốc gia sở hữu mỏ dầu lớn nhất hành tinh, mà mỏ dầu này thuộc về Ả Rập Saudi, đó là cánh đồng Gawa. Nằm cách thủ đô Dhahran của Ả Rập Saudi khoảng 100 km về phía tây và cách Riyadh 200 km về phía đông. Gawa là mỏ dầu lớn nhất thế giới cả về trữ lượng và sản lượng hàng ngày. Cánh đồng Gawa có diện tích 8.400 km2, bao gồm 6 khu vực sản xuất chính là Fazran, Ainda, Sitgum, Uthaminya, Hawiya và Harat. Các hồ chứa chính của Gawa bao gồm bể chứa Ả Rập D, bể chứa carbonate Lower Fadini cùng các bể chứa Khuf A, B, C và D. Theo ước tính từ năm 1951, mỏ dầu này đã sản xuất khoảng 65 tỷ thùng. Hiện nay, trữ lượng của mỏ dầu Wadi là khoảng 88 tỷ thùng. Nếu theo bảng xếp hạng của OPEC, thì trữ lượng của cánh đồng Gawa gấp khoảng 20 lần trữ lượng dầu mỏ của Việt Nam. Quốc gia có trữ lượng dầu mỏ đứng thứ 26 trên thế giới và gấp khoảng 1,6 lần trữ lượng của Nigeria, nhiều hơn trữ lượng của Nga. Các giếng dầu ở cánh đồng Gawa được phát hiện lần đầu vào năm 1948 và được đưa vào khai thác vào năm 1951. Theo nhiều nguồn tin, Gawa sản xuất từ 60 đến 65% tổng sản lượng dầu của Ả Rập Saudi. Năm 1981,
Sản lượng của mỏ dầu Gawa đạt đỉnh khi đạt 5,7 triệu thùng một ngày, sau đó giảm dần xuống mức dưới 5 triệu. Hiện nay, mỏ dầu này thuộc quyền sở hữu và điều hành bởi công ty Saudi Aramco, với hàng trăm giếng phun, hệ thống đường ống và mạng lưới 25 nhà máy tách dầu và khí đốt. Mỗi ngày mỏ dầu đạt sản lượng 3,8 triệu thùng và khoảng 70 triệu mét khối khí đồng hành. Với sản lượng trên, Gawa ngang bằng với tổng sản lượng của Trung Quốc và gấp gần 20 lần tổng sản lượng của Việt Nam. Gawa hiện nắm giữ khoảng 1/4 tổng trữ lượng dầu của Ả Rập Saudi và chiếm khoảng 1/3 tổng sản lượng dầu của quốc gia này. Nằm ở vị trí thứ hai là mỏ dầu Greater Bugan, hay còn được gọi là Bugan Field của nhà nước Kuwait. Mỏ dầu Greater Bugan nằm về phía đông nam của Kuwait với diện tích 1.166 km². Hiện khu mỏ này bao gồm 3 khu vực chính là Bugan, Marwa và Amadi. Bên cạnh đó còn có 2 khu vực nhỏ hơn là Marat và Minagis. Và toàn bộ mỏ Greater Bugan có 3 hồ chứa chính là Bugan, Maudut và Wara. Mỏ dầu được phát hiện vào tháng 6 năm 1946 và việc khai thác được bắt đầu sau đó vài tháng, nên đây là một trong số những mỏ dầu lâu đời nhất trên thế giới. Năm 2005, mỏ dầu này đạt đỉnh khi sản lượng đạt 2,41 triệu thùng mỗi ngày, chiếm khoảng một nửa tổng sản lượng dầu thô của Kuwait. Sau đó, sản lượng giảm dần và hiện nay đạt khoảng 1,7 triệu thùng một ngày, đứng thứ hai trên thế giới sau mỏ dầu Gawa. Trữ lượng hiện nay của Greater Bugan ước tính đạt 67,183 tỷ thùng dầu, gấp 15,2 lần trữ lượng của Việt Nam và bằng khoảng 2/3 trữ lượng dầu của Liên bang Nga và gấp đôi trữ lượng của Hoa Kỳ. Hiện nay, mỏ Greater Bugan do Kuwait Oil Company sở hữu và vận hành. Đây là một công ty con của tập đoàn dầu khí Kuwait và Việt Nam đang là đối tác quan trọng của Kuwait trong việc nhập khẩu xăng dầu. Phần lớn xăng dầu của Việt Nam đều được nhập khẩu từ Kuwait. Xếp ở vị trí thứ 3 là mỏ dầu Ahvaz. Mỏ dầu này nằm ở thành phố Ahvaz, tỉnh Khuzestan của Cộng hòa Hồi giáo Iran. Được phát hiện vào năm 1953 bởi công ty dầu mỏ Anh Ba Tư. Một năm sau, năm 1954 thì tiến hành khai thác. Cho đến nay, đã có hơn 600 giếng dầu được khoan trên khu vực mỏ dầu Ahvaz. Trữ lượng còn lại ước tính có thể lên đến 65,5 tỷ thùng dầu, chiếm 1/5 tổng trữ lượng của toàn Iran. Hiện mỏ dầu Ahvaz thuộc quyền sở hữu của công ty dầu mỏ quốc gia Iran và được điều hành và khai thác bởi công ty dầu mỏ Nam Iran. Đây là mỏ dầu lớn nhất Iran, nó có đóng góp rất lớn cho sản lượng dầu của quốc gia này. Mặc dù sản lượng đang suy giảm, nhưng mỏ dầu Ahvaz vẫn đang đạt khoảng 800.000 thùng, cùng 13 triệu mét khối khí tự nhiên một ngày. Với sản lượng 800.000 thùng dầu, mỏ dầu Ahvaz chiếm khoảng 1/3 sản lượng toàn đất nước Iran. Trong phạm vi mỏ Ahvaz, dầu thô được chuyển bằng đường ống để dẫn đến các nhà máy lọc dầu địa phương hoặc bơm đến các cảng ở khu đảo Khark để xuất khẩu. Khí tự nhiên được cung cấp cho các cơ sở chế biến và phần còn lại được đốt lộ thiên. Ở vị trí thứ tư là mỏ dầu Gagsaran. Mỏ này nằm trên địa phận 3 địa phương của Iran là Kogiluye, Boyer Ahmad và Gagsaran. Được phát hiện vào năm 1928 và bắt đầu được đưa vào khai thác sản xuất năm 1930. Khi đó mỏ dầu Gagsaran được phát hiện bởi công ty dầu khí Anh Ba Tư, APOC. Cho đến nay, mỏ dầu này thuộc sở hữu của công ty dầu mỏ quốc gia Iran và được điều hành bởi công ty dầu mỏ quốc gia Nam Iran. Hiện tại, trữ lượng ước tính của mỏ dầu Gagsaran là 52,9 tỷ thùng, tức là chiếm khoảng 1/4 tổng trữ lượng của toàn quốc gia. Sản lượng hiện nay đạt khoảng 560.000 thùng dầu mỗi ngày, bằng 1/5 sản lượng của toàn Iran. Đây là một trong những mỏ dầu lớn nhất Iran. Như chúng ta đã biết, trước khi chiến dịch quân sự Nga-Ukraine diễn ra, thì Iran là nước nhận được nhiều lệnh trừng phạt nhất trên thế giới. Chỉ sau khi cuộc chiến Nga-Ukraine khai màn, thì Nga mới soán ngôi của Iran. Chính vì vậy, ngành công nghiệp dầu khí của Iran đã bị bỏ quên trong nhiều năm. Năng suất bị hạ thấp, quản lý yếu kém và có tình trạng tham nhũng. Hiện nay, ngành dầu khí của Tehran lại đang trở thành cơ hội đầy tiềm năng cho các nhà đầu tư nước ngoài với rất nhiều dự án. Theo ước tính của Mỹ, chính quyền Tehran đã mất hàng trăm tỷ USD doanh thu từ dầu mỏ trong nhiều năm qua do bị cấm vận với thị trường châu Âu. Như chúng ta đã biết, Iran đang là nhà sản xuất dầu mỏ hàng đầu trong OPEC. Trữ lượng của nước Cộng hòa Hồi giáo này đạt 208 tỷ thùng. Cùng với đó là việc phát hiện thêm nhiều mỏ dầu mới, nên nước này đang có tham vọng đưa sản lượng dầu của mình vượt 5 triệu thùng dầu mỗi ngày. Tiếp đến là mỏ dầu Upper Zakum, nằm cách Abu Dhabi khoảng 84 km về phía tây bắc và đảo Jeku 65 km về phía đông. Upper Zakum trải rộng trên một diện tích 1.200 km vuông.
Mỏ dầu này được phát hiện vào năm 1963. Sau đó, công ty Zaidco đã khởi động các dự án khai thác vào năm 1978. Đây là mỏ dầu đầu tiên trên thế giới được vận hành từ xa nhờ sự trợ giúp của công nghệ. Và chất lượng của mỏ dầu này hiện nay còn lại khoảng 50 tỷ thùng. Trong đó, khu vực trung tâm của Upper Zakum là nơi tọa lạc của một trong những nhà máy dầu ngoài khơi lớn nhất thế giới, với chiều dài 375m và rộng 46m. Khu vực trung tâm thường sẽ được kết nối trực tiếp với các khu phức hợp vệ tinh nằm gần đó. Các khu vực vệ tinh nằm cách nhau khoảng 12 km và hoạt động như một kho chứa dầu. Các khu này sẽ tiếp nhận dầu từ các giàn khoan, tách khí ra khỏi dầu trước khi bơm vào khu vực trung tâm. Dầu cùng với khí từ khu phức hợp trung tâm sẽ được bơm đến đảo Giaco, nằm cách đó khoảng 68 km bằng đường ống. Sản lượng hiện nay của khu mỏ dầu Upper Zakum đạt khoảng 1 triệu thùng mỗi ngày. Ở vị trí thứ 6 là mỏ dầu Cantarell, nằm ở ngoài khơi bán đảo Yucatan ở vịnh Campeche khoảng 80 km. Đây là mỏ dầu lớn nhất ở Mexico với diện tích khoảng 162 km2, bao gồm 4 mỏ chính là Acan, Nohok, Chac và Cus. Việc khai thác Cantarell bắt đầu từ tháng 6 năm 1979 và đạt sản lượng 1,16 triệu thùng mỗi ngày vào năm 1981. Tuy nhiên, sau đó sản lượng bắt đầu sụt giảm. Cho đến năm 2002, sản lượng ở đây đã tăng vọt khi đạt 2,1 triệu thùng, xếp thứ 2 thế giới sau mỏ Gawa của Ả Rập Saudi. Nhưng một lần nữa, sản lượng của Cantarell lại bị sụt giảm và cho đến nay, sản lượng của mỏ dầu này chỉ đạt 165.000 thùng mỗi ngày. Hiện, mỏ dầu này do Pemex tiến hành thăm dò và khai thác. Trữ lượng hiện nay ước tính khoảng 35 tỷ thùng. Dầu thô từ mỏ Cantarell được vận chuyển qua đường ống đến các tàu chở dầu tại Cayo de Acas và đến các bể chứa trên bờ Dos Bocas, nơi một phần sản lượng được xuất khẩu và phần còn lại được vận chuyển vào đất liền bằng đường ống. Khí sản xuất ra được đưa vào bờ để xử lý và tiêu thụ. Tiếp đến là mỏ dầu Safaniya. Mỏ dầu này nằm về phía bắc trên bờ vịnh Ba Tư, cách thủ đô Dhahran của Ả Rập Saudi khoảng 260 km. Mỏ dầu này được phát hiện vào năm 1951 và được đưa vào sản xuất từ năm 1957. Mỏ dầu khổng lồ này rộng trên một diện tích khoảng 750 km2. Cho đến thời điểm hiện tại, mỏ dầu Safaniya được ước tính chứa hơn 34 tỷ thùng dầu cùng hàng tỷ mét khối khí đồng hành. Theo các chuyên gia của công ty Saudi Aramco, một phần nhỏ của mỏ dầu Safaniya có thể mở rộng đến mỏ Al-Khafi nằm trong khu vực trung lập giữa Kuwait và Ả Rập Saudi. Hiện nay, mỏ dầu Al-Faniya do công ty Saudi Aramco tiến hành khai thác và có thể sản xuất khoảng 1,3 triệu thùng dầu mỗi ngày, nên đây là một trong những mỏ dầu có sản lượng cao nhất thế giới. Cho đến nay, mỏ Safaniya được vận hành với hơn 600 giếng và hàng loạt giàn khoan lớn nhỏ khác nhau. Ngoài ra, hỗ trợ cho việc sản xuất dầu từ mỏ Safaniya là các nhà máy liên hợp tách dầu khí ở cả ngoài khơi và trên đất liền. Ở vị trí thứ 8 là mỏ dầu Bolivar Coastal Field, hay còn có tên gọi khác là khu phức hợp trên biển Bolivar. Bolivar Coastal Field là mỏ dầu lớn nhất ở Nam Mỹ, thuộc quyền sở hữu của Venezuela. Cho đến nay, có khoảng 6.000 đến 7.000 giếng dầu, cùng các hố sâu được khoan trải dài 56 km dọc theo bờ biển phía bắc của hồ Maracaibo. Mỏ dầu ven biển Bolivar bao gồm các mỏ nhỏ hơn là Tijuana, Lagunitas, Bachaquero, Ceuta, Motatan, Barua và Ambrosio. Chúng tạo thành một trong những mỏ dầu lớn nhất thế giới bên ngoài Trung Đông. Những vết dầu lớn xung quanh hồ Maracaibo được ghi nhận vào thế kỷ thứ 16 bởi người Tây Ban Nha. Cho đến năm 1917, mỏ dầu Bolivar được phát hiện và đến năm 1922 thì bắt đầu đưa vào khai thác. Hiện nay mỏ dầu này hoàn toàn thuộc quyền sở hữu và điều hành bởi Petroleum of Venezuela, công ty dầu khí tự nhiên thuộc sở hữu nhà nước của Venezuela. Kể từ khi thành lập vào ngày 1 tháng 1 năm 1976, với việc quốc hữu hóa ngành công nghiệp dầu mỏ của Venezuela, PVDSI đã thống trị ngành công nghiệp dầu mỏ của Venezuela, nước xuất khẩu dầu lớn thứ 5 trên thế giới. Theo danh mục dầu mỏ, Bolivar Coastal Field có trữ lượng dầu ở mức 32 tỷ thùng, cùng sản lượng đạt 2,6 triệu thùng một ngày. Dầu mỏ là nguồn nguyên liệu vô cùng quý giá, trải qua hàng triệu năm cùng rất nhiều quá trình thì những mỏ dầu mới được hình thành. Nhưng chỉ vài trăm năm trở lại đây, khi nhân loại biết cách khai thác và chế biến dầu mỏ để phục vụ đời sống, đã khiến nguồn tài nguyên hữu hạn này dần cạn kiệt. Theo các nhà khoa học ước tính, loài người sẽ chỉ còn dầu để dùng trong khoảng 63 đến 95 năm nữa. Do đó chúng ta cần phải sử dụng dầu mỏ có trách nhiệm ngay từ bây giờ. Vừa rồi là một số thông tin chúng mình tìm hiểu được về 8 mỏ dầu lớn nhất thế giới. Các bạn thấy video này thế nào?
Hãy để lại ý kiến để mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại.